Tôi vẫn còn nhớ như in câu trả lời của cậu ấy, nhưng tôi không biết ghi bàn. Và tôi nói, không thành vấn đề, cậu cứ thử xem. Khi Henry ghi bàn đầu tiên, tôi đã nói với cậu ấy rằng sẽ có một ngày tôi có thể tự hào kể lại với con cháu rằng mình đã từng chơi bóng cùng cậu ấy, và đó là sự thật. Thật khó chấp nhận với các hậu vệ bởi cậu ấy có thể ghi bàn bất cứ khi nào mình muốn. Cậu ấy đã hủy diệt không biết bao nhiêu hàng phòng ngự với tốc độ của mình. Trong 3 năm, Thierry Henry đã ngự trị trên đỉnh cao của bóng đá Anh. Không gì có thể cản bước cậu ấy. Một trong những cầu thủ tài năng nhất của thế hệ mình, anh là niềm mơ ước của những câu lạc bộ hàng đầu thế giới. Cậu ấy lịch lãm và tinh tế, giống như trên sân cỏ. Anh đã xô đổ mọi kỷ lục. Một nhân vật kiệt xuất của làng bóng đá. Đó chính là điều bạn cần, những cầu thủ biết biến điều không thể thành có thể. Năm 2004, Arsenal làm nên lịch sử với chiến tích bất bại cả mùa giải ngoại hạng. Và nhân tố chủ chốt cho thành công của họ là Thierry Henry, người được coi là một trong những cầu thủ xuất sắc nhất thế giới ở thời điểm đó. Ngay cả khi bị dẫn trước 0-1, chúng tôi vẫn không nao núng vì biết chắc rằng Henry sẽ ghi bàn. Tôi là người ưa tranh đấu. Tôi tin cậu ấy là một trong những cầu thủ xuất sắc nhất mọi thời đại. Một khi đã xỏ giày ra sân, tôi sẽ làm tất cả để giành chiến thắng. Nhắc đến Thierry là nhắc đến một Arsenal đầy khí thế, mạnh mẽ và hào hoa. Cậu ấy là một phần không thể tách rời trong đó. Ngay tôi mới ra đời, khi bố bế tôi lên lần đầu tiên, ông không hề nhận xét gì về việc tôi đẹp hay xấu, giống bố hay mẹ. Điều duy nhất ông nói với gia đình lúc đó là thằng bé này sẽ trở thành một cầu thủ lớn. Sinh trưởng ở Le Uli, ngoại ô Paris, tuổi thơ của Thierry Henry là những ngày tháng mài dỗ khả năng cùng trái bóng tròn trên đường phố. Với tôi, đó là nơi tốt nhất trên thế giới để lớn lên. Cuộc sống ở đó không phải lúc nào cũng êm ả, nhưng may mắn là bố mẹ đã giúp tôi đi đúng hướng. Ngay từ thời niên thiếu, ở Henry đã bộc lộ đầy đủ tố chất của một cầu thủ xuất chúng. Không khó để nhận ra, cậu ấy sở hữu tốc độ và khả năng bứt phá đáng kinh ngạc. Kỹ năng dứt điểm chính là điều làm nên sự khác biệt của cậu ấy. Sớm trở thành mục tiêu theo đuổi của nhiều đội bóng lớn ở Pháp, sau bến đỗ mà Henry lựa chọn cho mình lại là học viện bóng đá Clairefontaine danh tiếng. Học viện có 60 người, và chúng tôi biết rằng trong số đó, thành công có thể sẽ chỉ đến với một người duy nhất. Bạn chỉ có thể cố gắng hết sức để trở thành người may mắn đó. 2 năm sau, Henry cập bến giải hạng nhất nước Pháp. Và ở Monaco, anh đã gặp người mà sau này sẽ thay đổi cả sự nghiệp của mình, huấn luyện viên Arsène Wenger. Ở tuổi 17, ngoài tốc độ ra thì cậu ấy không thực sự nổi bật. Kỹ thuật chỉ ở mức bình thường và khả năng tận dụng cơ hội khá hạn chế. Dù vậy, tôi vẫn cảm thấy cậu ấy rất đặc biệt và quyết định cho đá chính. Ban đầu cậu ấy chơi khá chật vật, nhưng tôi biết rồi chàng trai này sẽ làm nên chuyện. Tôi đang ngồi ăn cùng đội trẻ, thì huấn luyện viên gọi điện cho tôi và bảo, ngày mai cậu sẽ lên tập với đội 1. Tôi cứ tưởng là chuyện đùa, nhưng không, ông mới hẹn tôi 10 giờ sáng mai có mặt trên sân tập. Cứ như vậy, đến cuối tuần đó, thì tôi được chơi trận đấu đầu tiên. Đó là một cuộc điện thoại mà tôi sẽ còn nhớ mãi. Luôn luôn là như vậy. Khi họ cần đến, bạn phải sẵn sàng. Henry khởi nghiệp ở vị trí cầu thủ chạy cánh của Monaco. Năm 1996, anh giành danh hiệu cầu thủ trẻ xuất sắc nhất năm của Pháp. Monaco lên ngôi vô địch mùa giải kế tiếp, và ở mùa giải sau đó họ vào tới bán kết UEFA Champions League với 7 bàn thắng của Henry.
Khi đó cậu ấy đã trở thành một siêu sao, niềm hy vọng lớn của bóng đá Pháp. Cậu ấy luôn có mặt ở các đội trẻ, từ U15 đến U19, và mọi người đều đặt rất nhiều kỳ vọng vào cậu ấy. Không phải lúc nào cậu ấy cũng đương đầu được với sức ép đó, nhưng rồi cậu ấy đã tỏa sáng ở đấu trường châu Âu. Tôi nghĩ là cậu ấy đã ghi bàn thắng cho Monaco nhiều hơn bất cứ cầu thủ nào khác tại một giải đấu cấp châu lục. Tài năng của Henry nhanh chóng được công nhận khi huấn luyện viên Aimé Jacquet gọi anh vào đội tuyển U18 Pháp và họ đã đăng quang tại giải vô địch châu Âu. 2 năm sau, anh lại bất ngờ có tên trong đội hình dự World Cup của Pháp. Dù còn rất non kinh nghiệm, nhưng Henry không vì thế mà nao núng. Phải đến phút chót, Jacquet mới quyết định mạo hiểm đưa cầu thủ trẻ lên tuyển. Chúng tôi có Trezeguet, sát thủ trước khung thành, Nicolas Anelka, người lúc đó được coi là tài năng lớn hơn cả Trezeguet và Henry, và chúng tôi có Henry, nhưng dĩ nhiên không thể gọi cả ba vào đội. Cuối cùng, Nicolas Anelka là người đã lỡ hẹn với đội tuyển quốc gia. Henry lập tức cho thấy sự lựa chọn của huấn luyện viên là chính xác khi anh đã có 3 lần lập công ở vòng bảng. Và trận tứ kết với Italia đã khắc họa rõ nét phẩm chất của anh. Khi trận đấu trải qua 2 hiệp phụ không bàn thắng, Henry và David Trezeguet đã xung phong tham gia vào loạt sút luân lưu. Điều đáng ngạc nhiên là họ đã thuyết phục đội Aimé Jacquet tin tưởng vào khả năng của mình. Thử tưởng tượng xem, một cầu thủ 20 tuổi nói với huấn luyện viên: "Ồ, tôi nghĩ mình có thể đá được, chỉ là tranh suất dự bán kết World Cup thôi mà, có gì to tát đâu." Kết thúc giải đấu, Henry là chân sút số 1 của Pháp với 3 bàn thắng. Việc trở thành nhà vô địch thế giới ở tuổi 20 đã giúp anh sớm trưởng thành và nhận ra những thiếu sót về mặt chuyên môn của mình. And a realization there was still much room for improvement and development in his game. Ngày đó tôi chơi thuần túy theo bản năng, không có sự tập trung, mà chỉ biết giành bóng và di chuyển liên tục. Ở tuổi đó thì như vậy không hẳn là xấu, nhưng tôi thực sự rất thiếu kiên nhẫn. Bạn có thể hình dung là tôi chạy khắp sân một hồi, rồi nhìn đồng hồ và tự nhủ mới có 20 phút thôi à, trời đất, còn đến 70 phút nữa, chịu không nổi. Thỉnh thoảng tôi vẫn còn làm vậy, nhưng càng về sau, tôi càng chú trọng hiệu quả chơi bóng hơn, và đó là điều quan trọng nhất. Khi trưởng thành, bạn sẽ nhìn trận đấu theo cách khác, bạn di chuyển thông minh hơn, giữ bóng tốt hơn. Tóm lại, bạn thay đổi hoàn toàn. Tại Euro 2000, anh là thủ lĩnh của hàng tiền đạo đáng sợ bậc nhất thế giới, biểu tượng cho sự thống trị của bóng đá Pháp. Cậu ấy đã tìm lại bản thân và vươn lên một tầm cao mới để giành lấy chỗ đứng vững chắc trong đội tuyển. Khi đó, cậu ấy là hiện tại và cả tương lai của bóng đá Pháp. Phong độ ấn tượng trong 3 trận đấu cùng 3 pha lập công, trong đó có một bàn gỡ hòa trong trận bán kết gặp Bồ Đào Nha, đã khẳng định vai trò ngày càng lớn của Henry đối với các nhà vô địch châu Âu năm đó. Năm 2006, đội tuyển Pháp với Henry trong vai trò tiền đạo cắm một lần nữa lọt vào chung kết World Cup. Trận đấu kết thúc với thất bại của Pháp trong loạt sút luân lưu. Dù vậy, điều đó không thể ngăn cản anh tiếp tục tỏa sáng và vượt qua Michel Platini để trở thành chân sút xuất sắc nhất mọi thời đại của Pháp với 51 bàn thắng trong sự nghiệp thi đấu quốc tế. Đến nay, nhiều người Pháp vẫn cho rằng đóng góp của Henry cho đội tuyển Pháp không thể sánh bằng những gì cậu ấy làm được ở Arsenal. Nếu cứ nghe họ nói, bạn sẽ nghĩ rằng ngoài việc cùng đội tuyển Pháp vô địch châu Âu và thế giới, sau đó lọt vào chung kết World Cup thêm một lần nữa, thì sự nghiệp của cậu ấy chỉ toàn một màu đen. 6 tháng sau trận chung kết World Cup 1998, Henry rời Monaco để chuyển sang khoác áo Juventus. Nhưng Serie A hoàn toàn không phải là một sân chơi dễ dàng. Phải thừa nhận là đội hình của Juve lúc đó quá mạnh. Họ có những cầu thủ tấn công xuất sắc, Zinedine Zidane, Deschamps, Alessandro Del Piero. Chính vì vậy cậu ấy hoàn toàn bị gạt ra ngoài lề. Lẽ dễ hiểu, động thái khôn ngoan nhất là chuyển đến một câu lạc bộ khác, dù có thể cậu ấy cũng không muốn chuyển đi nhanh đến thế. Thất vọng với việc không tìm được một chỗ đứng trong đội hình chính thức, Henry không còn gì phải do dự khi cố nhân trao cho anh cơ hội tự giải thoát mình. Tôi đã sang Italia xem cậu ấy thi đấu trong trận playoff vòng loại UEFA Cup gặp Udinese. Cậu ấy chơi ở vị trí tiền vệ cánh trái, và sau trận đấu, tôi đã nói với cậu ấy trên đường về Paris, tôi sẽ đưa cậu về đội mình, cậu có thể chơi ở vị trí tiền đạo.
I came back to Paris with him and I told him, look, I will take you and you will play striker. I actually told him I wanted to come. Thực ra, chính tôi là người ngỏ ý muốn quay lại làm việc cùng ông ấy. Lý do vì sao thì tôi cũng không biết. Có thể là vì Nicola Anelka, Emmanuel Petit, Patrick Vieira và một vài cầu thủ Pháp khác đang chơi ở đó. Và tôi được nghe nhiều điều hay về câu lạc bộ từ họ. Và lại, tôi luôn cảm thấy có một điều gì đó đặc biệt ở Arsenal, từ áo đấu cho đến sân vận động của họ. Khi xem họ trên TV, tôi thường tự nhủ rằng sẽ có ngày mình đến đây thi đấu. Khi đó tôi bảo cậu ấy thử đổi sang trên tiền đạo trung tâm. Tôi vẫn còn nhớ như in câu trả lời của cậu ấy, nhưng tôi không biết ghi bàn. Và tôi nói, không thành vấn đề, cậu cứ thử xem. At nearly 40 million euros, it was a với mức giá gần 14 triệu euro, chiêu mộ worth Henry là canh bạc mạo hiểm mà Wenger tin là đáng chơi. Đó là thời kỳ mà Arsene Wenger liên tục đưa về những cầu thủ mới, có lẽ là để thử thách chúng tôi. Giống như với những tiền đạo khác, tôi đã khá mạnh tay trong việc thử tài Henry, và cậu ấy đã không ngần ngại đương đầu với thử thách đó. Không khó để nhận ra, cậu ấy sở hữu phẩm chất của người chiến thắng, nhưng đó không phải là tất cả. Cậu ấy là thiên tài về trái bóng, có kỹ thuật, sự khéo léo và bản năng ghi bàn. Tôi còn nhớ trong một trận đấu tôn vinh, có sự góp mặt của Henry mà tôi và cậu ấy là những người chứng kiến. Henry đã hoàn toàn bị thuyết phục bởi cách anh ấy di chuyển và vượt qua mọi hậu vệ. Cậu ấy đã nhanh chóng học theo điều đó. Thierry rất giỏi trong việc phán đoán tình hình. Nếu phát hiện bạn đang di chuyển không đúng vị trí, cậu ấy sẽ tận dụng triệt để sai lầm đó. Phải mất không ít thời gian, Henry mới làm quen được với vai trò mới của mình. Ở giai đoạn đầu của mùa giải, anh thường xuyên ra sân từ ghế dự bị. Và trong một trận đấu như vậy, anh đã có bàn thắng đầu tiên trên đất Anh với cú sút tung lưới Southampton. Khi Henry ghi bàn lần đầu, tôi đã nói với cậu ấy rằng sẽ có ngày tôi có thể tự hào kể lại với con cháu mình rằng tôi đã từng chơi bóng cùng cậu ấy. Chỉ một động tác xoay người nhẹ, đá bóng bằng chân phải vào góc trên cầu môn, và kể từ đó, mùa giải nào cậu ấy cũng chơi tuyệt vời, ghi bàn đều như vắt chanh. Thi đấu cùng Thierry là điều tuyệt vời. Khi chơi cùng một cầu thủ thực sự xuất chúng, bạn sẽ nhận ra điều đó tức thì. Tôi biết mùa giải tới, cậu ấy sẽ tỏa sáng, và điều đó đã xảy ra. Henry đã làm nên kỳ tích trong mùa giải đầu tiên ở Anh với 26 lần lập công, góp phần đưa Arsenal lên vị trí thứ hai sau Manchester United. Lòng tin của Wenger đã được đền đáp xứng đáng. Cậu ấy là người chơi đồng đội. Trong phòng thay đồ, cậu ấy luôn có tiếng nói riêng, nhưng cậu ấy hiểu rằng không có tập thể thì không có chiến thắng. Henry là nhân tố nổi bật nhất, nhưng ngôi sao thực sự là cả đội bóng. Đầu tiên là Vieira, bóng lúc nào cũng phải qua chân cậu ấy, nếu không thì bạn sẽ gặp rắc rối to. Sau đó là Dennis, rồi Dennis truyền cho Henry và bóng sẽ nằm gọn trong lưới. Đơn giản vậy đấy. Nhiệm vụ của chúng tôi là xây dựng đội hình quanh bộ khung đó và tìm cách hỗ trợ những cầu thủ hay nhất của chúng tôi. Họ thực sự xuất sắc. Chúng tôi sở hữu một tập thể mạnh và có chiều sâu, và Thierry chính là đầu tàu đưa tất cả tiến về phía trước. Ở mùa giải thứ hai, Henry giành danh hiệu vô phá lưới với 32 lần lập công, và Arsenal mang về cú đúp trên đấu trường quốc nội sau khi vượt qua Liverpool trong cuộc cạnh tranh ngôi vô địch ngoại hạng và đánh bại Chelsea để đăng quang cúp FA. Thierry là một cầu thủ thông minh và đọc trận đấu rất tốt. Cậu ấy có khả năng phân tích lối di chuyển của thủ môn và tìm ra cách đối phó hiệu quả. Thierry có thể giải thích rành mạch cho bạn rằng cậu ấy sút bóng vào thời điểm đó vì thủ môn đang đứng bằng chân trái và hậu vệ chọn sai vị trí. Nói cách khác, cậu ấy luôn biết rõ mình sẽ ghi bàn như thế nào. Every time of a moment when he took the goal. Mùa giải thứ ba, anh ghi thêm 32 bàn thắng nữa và có 23 điều kiến tạo thành công. Sự phối hợp hoàn hảo giữa anh và Dennis Bergkamp càng làm nổi bật hơn khả năng kỹ thuật, tầm nhìn và trí tuệ của cả hai cầu thủ xuất sắc này. Điều hiển nhiên là bạn luôn phải chơi bóng bằng đầu trước tiên. Đó chính là sự khác biệt giữa một cầu thủ giỏi và một cầu thủ bình thường. Những người sở hữu bộ óc xuất chúng như Dennis Bergkamp
có khả năng phán đoán diễn biến trận đấu, và vì vậy họ luôn đi trước bạn một bước, thậm chí là 4, 5 bước. So that's why, their brain is not normal. Tôi đã mòn gót giày với họ trên sân tập. Dĩ nhiên, tôi biết họ giỏi như thế nào. Có thời gian, bóng cứ đến chân họ là tôi bắt đầu cười. Dennis và Thierry là những người có thể làm nên điều kỳ diệu khi trận đấu tưởng chừng không còn cách nào cứu vãn được nữa. Họ giúp tôi có thêm hy vọng và niềm tin. Bạn cần những cầu thủ có khả năng định đoạt trận đấu giống như vậy. Sự hiện diện của họ thúc đẩy các cầu thủ trong đội tiến lên phía trước. Đó chính là điều bạn cần, những cầu thủ biết biến điều không thể thành có thể. Nếu giải ngoại hạng là nơi đưa Henry tới thành công, thì màn trình diễn của anh trong cuộc đối đầu với Inter Milan ở Champions League chính là thành quả khiến cả thế giới phải ngả mũ bái phục. Ký ức của tôi về trận đấu với Inter là màn so tài giữa Henry và Zanetti. Nói như thế này, có lẽ là không công bằng với một hậu vệ xuất sắc như anh ấy, nhưng những gì Henry làm được thật đáng kinh ngạc. Một cú dứt điểm hoàn hảo của Mark Thierry Henry. Không một ai có thể cản được cú sút đó, kể cả những hậu vệ giỏi nhất thế giới. Tối hôm đó, cậu ấy đã thi đấu không biết mệt mỏi, và cả châu Âu đã phải cúi mình trước tài năng của cậu ấy, cũng như tập thể Arsenal. Tài năng của cầu thủ người Pháp đã đạt tới độ 9 ở một Arsenal mạnh mẽ và cũng không kém phần quyến rũ dưới thời Wenger. Cậu ấy là biểu tượng của những năm đầy vinh quang đó, không chỉ vì số danh hiệu đạt được, mà còn vì chất lượng chuyên môn và sự cách tân triệt để mà chúng ta đã nhìn thấy ở câu lạc bộ. Nhắc đến Thierry là nhắc đến một Arsenal đầy khí thế, mạnh mẽ và hào hoa. Cậu ấy là một phần không thể tách rời trong đó. Năm 2004, Arsenal vươn tới đỉnh cao với thành tích bất bại trong suốt mùa giải quốc nội. Henry lần thứ 2 liên tiếp được vinh danh là cầu thủ xuất sắc nhất năm của Hiệp hội Cầu thủ chuyên nghiệp. Cậu ấy luôn là cái tên xuất sắc nhất, luôn khát khao trở thành tay săn bàn số 1, khát khao chiến thắng. Và cậu ấy đích thực là một người chiến thắng. Trên tất cả, cậu ấy có đam mê. Tôi tin rằng cậu ấy là một trong những cầu thủ xuất sắc nhất mọi thời đại. And there's no doubt in my mind that he's one of the best players that I've ever played football. He was that good. Cậu ấy biết mình là một cầu thủ xuất chúng. Tất cả mọi người đều dành lời khen ngợi cho cậu ấy, và cậu ấy thích điều đó, vì nó chính là động lực thúc đẩy cậu ấy nỗ lực hơn nữa. Ngay cả khi bị dẫn trước, chúng tôi vẫn không nao núng, vì biết rằng chắc chắn Henry sẽ ghi bàn. Đó là liều thuốc tinh thần giúp cả đội thêm tự tin. Thậm chí khi tỷ số đã là 0-2, mọi người đều nhìn về phía cậu ấy như đang chờ đợi một phút giây bùng nổ. Everybody looked at him, but what are you waiting for? We expect you to do something now about it, and that's what happened most of the time. Tôi là người ưa tranh đấu. Một khi đã xỏ giày ra sân, tôi sẽ làm tất cả để giành chiến thắng. Luôn luôn là như vậy. Khi đứng trên sân bóng, mọi cảm xúc trong tôi đều bộc phát. Tôi la lớn, hò hét. Tôi không thể che giấu được những gì mình nghĩ. Cả đối thủ và đồng đội của tôi đều nhìn thấy điều đó. I can't act, when I'm on the field, you see it straight away, I'm happy or not. I already said it, but that's the way it is. Và thành công tiếp tục đến với Henry. Mùa thứ 2 liên tiếp, anh được trao tặng danh hiệu chiếc giày vàng châu Âu, và rồi trở thành người đeo băng đội trưởng khi Patrick Vieira sang Italia thi đấu. Cậu ấy luôn làm gương cho người khác bằng việc giữ vững suất đá chính. Cậu ấy không phải là người hoạt ngôn, nhưng là bộ óc của cả đội, bởi cậu ấy có khả năng đọc trận đấu tốt hơn bất cứ ai. Và không chỉ có vậy, Henry còn là người xô đổ mọi kỷ lục. Lần lượt vượt qua Cliff Bastin với 150 bàn và Ian Wright với 185 bàn, anh đã trở thành chân sút số 1. Tôi chẳng muốn thua kém ai cả, nhưng nếu lựa chọn thì chắc chắn phải là một người như Thierry. Cậu ấy là một cầu thủ xuất chúng, và tôi cho rằng Arsenal đã rất may mắn khi có được một người như vậy. Tôi nghĩ hiếm có cầu thủ nào coi trọng con số thực tế như Thierry Henry. Cậu ấy cần bằng chứng cụ thể cho thấy thành công của mình. Cậu ấy ghi nhớ và mổ xẻ mọi thứ, từng chi tiết trong từng trận đấu, từng bàn thắng mà mình đã ghi, và cách cậu ấy ghi bàn thắng đó. Tất cả đều là một phần bí quyết giúp Thierry Henry không ngừng hoàn thiện bản thân để tạo ra một Thierry Henry xuất sắc hơn nữa. The Thierry Henry method of becoming an even better Thierry Henry. Năm 2006, Henry kết thúc mùa giải ở vị trí vô phá lưới lần thứ 3 liên tiếp.
Đây cũng là lần thứ tư anh đạt được thành tích này. Và cùng năm đó, anh đã giành danh hiệu cầu thủ xuất sắc nhất năm do các nhà báo bình chọn. Điều phi thường nhất về Thierry Henry là sự ổn định. Từ lúc bắt đầu nổi lên ở Arsenal vào năm 2000 cho đến năm 2006, chính điều đó đã khiến cậu ấy trở nên vĩ đại. Ở thời điểm đó, Arsenal là một đội bóng trẻ đang trong thời kỳ chuyển giao. Dù là cái tên chủ chốt, song Henry không thể một mình gánh vác cả câu lạc bộ. Trên đấu trường quốc nội, Arsenal bắt đầu bước vào giai đoạn thoái trào. Và tới năm 2006, Henry cùng các đồng đội đã phải nếm mùi cay đắng trên đất Paris khi gục ngã trước Barcelona trong trận chung kết Champions League. Sau thất bại đó là quá trình tan rã của một đội bóng đã từng một thời bất khả chiến bại. Và trong khoảng thời gian này, họ dần dần trở nên phụ thuộc quá mức vào Thierry Henry. Cậu ấy là gạch nối xuyên suốt giai đoạn đó ở Arsenal và cậu ấy vẫn chơi rất tốt, ít nhất là đến năm 2006. Vì vậy, không có gì khó hiểu khi họ tìm đến cậu ấy như câu trả lời duy nhất cho bài toán của mình. Tình trạng thiếu đầu tư của Arsenal đã khiến Henry cảm thấy bất an. Và sau một mùa giải vật lộn với chấn thương, anh quyết định chuyển sang Barcelona vào năm 2007. Ở Catalonia, anh chỉ đơn giản là một trong số rất nhiều tên tuổi lớn của đội bóng. Chúng tôi đưa cậu ấy về để củng cố thêm chất lượng của đội bóng. Câu lạc bộ chỉ chấp nhận những cầu thủ đi lên từ lò đào tạo của mình. Còn nếu là người ngoài thì họ phải thật xuất sắc. Nếu không, họ sẽ không thể chơi được ở đây. Chiếc áo Barcelona luôn đi cùng gánh nặng trách nhiệm. Bạn chơi cho cả Catalonia, chứ không chỉ mình Barcelona. Theo thời gian, tôi đã dần nhận ra điều đó. Một khi chơi đúng phong độ và hiểu ý lẫn nhau, không có gì có thể cản được chúng tôi. Đáng lẽ cậu ấy nên đến Barcelona sớm hơn. Nếu như vậy, tôi tin mọi chuyện đã tốt hơn rất nhiều. That's something I have to say. It would have been much better had he come in earlier. Giống như tôn chỉ của câu lạc bộ Mesque Club, đây còn hơn cả một đội bóng. Ban đầu Henry được sử dụng như một tiền đạo hoạt động rộng, vị trí mà anh đã phải khá vất vả để làm quen. Dù vậy, mùa giải đầu tiên của anh ở Barcelona vẫn kết thúc với vị trí chân sút số 1. Thêm vào đó là sự hợp tác ăn ý với hai đồng đội Lionel Messi và Samuel Eto'o. He added quality to the team. Cậu ấy đã đem đến nhiều lựa chọn hơn cho đội bóng, và điều đó khiến đối thủ phải dè chừng. Nếu họ quá tập trung vào Eto'o hoặc Leo, Henry sẽ lập tức chấp cơ hội. So that created great difficulties for the opposition. Mùa giải thứ hai ở Catalonia chứng kiến phong độ đỉnh cao của anh. Bộ ba Henry, Eto'o, Messi đã ghi tổng cộng 100 bàn thắng. Điểm nhấn của mùa giải là trận thắng đậm 6-2 trước Real Madrid ngay tại sân Bernabeu. Và đó vẫn chưa phải là kết thúc. Mùa giải năm đó, Barcelona đoạt cú ăn ba, Cúp Nhà Vua, La Liga và Champions League. Sau đó là chiến thắng tại siêu cúp Tây Ban Nha, siêu cúp UEFA và cúp vô địch thế giới các câu lạc bộ. Vậy tiếp theo là gì? Henry đã quyết định chuyển tới thi đấu tại giải nhà người Mỹ. Quyết định sang New York đã được tôi đưa ra từ lâu. Nếu không phải vì World Cup thì tôi đã chuyển đi sớm hơn, ngay từ mùa giải mà Barcelona vô địch ở mọi giải đấu. Ngay từ đầu, tôi đã biết sẽ có ngày mình rời châu Âu, bởi tôi không hình dung được đích đến tiếp theo của mình sẽ là gì sau Barcelona. Vì vậy, tôi đã tìm đến New York. Nhiều người sẽ cho rằng anh ấy có thể trở lại Ligue 1 hoặc thi đấu cho một đội bóng châu Âu khác, Đức, Italia, Tây Ban Nha hoặc Anh. Nhưng không, chuyển sang Mỹ là một phần trong kế hoạch của cậu ấy. Mọi mục tiêu mà Henry đặt ra, cậu ấy đều hoàn thành. Sau một sự nghiệp đầy vẻ vang, năm 2012, Henry trở lại mái nhà xưa Arsenal, nơi anh đã trở thành một tượng đài sống. Và trong trận đấu ra mắt lần thứ hai, không có gì ngạc nhiên khi anh lại ghi bàn thắng duy nhất, một câu chuyện đẹp như mơ. Một màn tái xuất không thể tuyệt vời hơn. Cậu ấy đã khiến tất cả phải kinh ngạc với bàn thắng vào lưới Leeds United. Chưa bao giờ tôi được thấy sân Emirates hay Highbury hay bất cứ một sân vận động nào khác dậy sóng như vậy. Thierry Henry là một trong những tiền đạo xuất sắc của nền bóng đá đương đại. Một nhà vô địch mà ở thời của anh xứng đáng được coi là hay nhất thế giới. Một thiên tài bóng đá Pháp đã làm rạng danh môn thể thao vua và cả gia đình anh.
Bố tôi rất vui vì những gì tôi đã đạt được, nhưng dường như ông chưa bao giờ cảm thấy thỏa mãn. And he is happy, but he always used to say to me, that's not enough, you know. You got to do more, you got to do more. But I would like to think he's happy right now, hopefully. Well, I mean, I tried my best.